Bạn có tin khi một người mất đi, linh hồn của họ không thể siêu thoát vì một lý do nào đó không? Ví dụ như họ còn quyến luyến, hoặc một việc nào đó mà họ chưa kịp làm khi còn sống, giống như trường hợp sau đây, được chia sẻ bởi một người dùng Facebook có tên là Amessa. Người này cho biết khi đó là giữa ban ngày, nhưng chiếc camera trước nhà anh đã vô tình ghi lại một sự kiện kỳ lạ như thế này. Như bạn cũng thấy, khi đó trên khung hình có sự xuất hiện của hai con chó và một hình dáng mơ hồ của một người mà nhiều người xem đoán rằng đó là một người đàn ông, và ông ta đang làm những hành động giống như là ông ta đang cho hai con chó kia ăn vậy. Rất kỳ lạ, hình ảnh hai con chó thì rất rõ, nhưng hình dáng của người đàn ông kia lại mờ ảo rất ma quái, đã khiến đa số người xem tin rằng đó chính là một oan hồn. Và đúng như vậy, bởi Ahmed, người chia sẻ đoạn phim này, cho biết khi còn sống, bố anh thường hay cho hai con chó kia ăn, và ông đã mất cách đó hơn 1 tháng. Những trường hợp trẻ con nhìn thấy những thứ mà người lớn không thể thấy không phải là điều hiếm. Trên thực tế, đã có rất nhiều những trường hợp như thế được ghi nhận. Và trường hợp sau đây cũng vậy, được chia sẻ bởi một người phụ nữ có tên là Susan Murlock, đến từ trang TikTok Sinatra My Lab. Cô cho biết khi đứa con gái của cô được 2 tuổi, cũng là lúc nó hay nói về những điều kỳ lạ và đáng lo ngại. Một ngày nọ, đột nhiên con bé nói với cô rằng nó đã thấy một người đang ở bên trong tủ quần áo của nó, và người đó luôn cười khi nhìn nó. Susan cảm thấy lo lắng trước lời nói của con, nên cô đã yêu cầu con bé dẫn cô đi xem. My daughter has informed me that there is a person in her closet that keeps smiling at her. Let's go see. Open it. That's a person. There's a person? Yeah. Can you show me where the person is? Right here. Right here. Right here. Is it Elsa? No. No. No? I'm sure. You're scared? Yeah. Okay. Can you show me where the person is? Um, Is it a kid person or a grown-up person? Grown-up person. It's a grown-up person? I'm on the Elmo. You want to wear your Elmo costume? Yeah. Okay. There's a grown-up person in your closet? Yeah. And it's right there? Yeah. It's my closet. It's your closet. Say, go away, person. I'm scared. You're scared? Yeah. There's a person. Okay, well, we'll get rid of the person. Quá bất ngờ với những gì con bé đã nói, phải không? Đáng thương hơn nữa khi con bé luôn nói rằng nó sợ cái thứ đang ở trong tủ kia. Nhưng dĩ nhiên khi đó Susan cũng không biết phải làm gì để cho con bé bớt sợ, bởi quá rõ ràng bên trong tủ quần áo không hề có ai cả. Ban đầu Susan nghĩ rằng con bé đã nhìn nhầm cái hình trên cái hộp này, nên sau đó cô ấy đã làm như thế này. There is like a woman-shaped thing on the box, which is very strange. So I take the box out. I took all the clothes out of that in case that was like causing a shadow or something. So I took all the clothes out of the back of that closet. I took the box out, and she still saw the person. Oh, someone's at my door. She still saw the person. She said that they're still there and they're still smiling at her. Những việc làm của Susan đều trở nên vô nghĩa, bởi con bé vẫn nhìn thấy người đứng trong tủ và luôn cười với nó như thế. Vì lo lắng cho con gái, sợ quá sẽ ám ảnh, nên Susan đã khóa cái tủ đó lại. Và có lẽ việc làm đó đã có kết quả, bởi trên trang cá nhân của cô không còn chia sẻ những đoạn phim ma quái như thế nữa.
đã bao giờ bạn có được những trải nghiệm đáng sợ khi qua đêm bên trong một bệnh viện nào đó chưa? Ví dụ như đoạn phim ghê rợn sau đây được chia sẻ bởi một người nào đó không rõ danh tính. Kênh chỉ biết rằng sau khi trải qua một cuộc phẫu thuật cận tử và ngay khi tỉnh dậy, người này luôn có cảm giác bất an, sợ hãi, mặc dù anh ta không biết mình đang sợ điều gì. Và đây là những cảnh quay được anh ta ghi lại khi vừa tỉnh dậy. Khi người đàn ông từ từ lê điện thoại xung quanh căn phòng, vụt một cái, một bóng đèn đã lướt nhanh qua ngay trước mặt anh ta. Nhưng vào thời điểm đó, người đàn ông không hề nhìn thấy cái bóng ma quái kia. Nó là gì? Từ đâu xuất hiện? Và có phải chính nó đã khiến cho người đàn ông kia luôn có cảm giác lo sợ khi vừa mới tỉnh lại không? Hay thứ đó đang trực chờ để bắt linh hồn của người đàn ông? Có quá nhiều câu hỏi đặt ra. Bạn có câu trả lời nào không? Emma Jenny đến từ trang TikTok Emma Jenso đã có chia sẻ một đoạn phim ma quái và kèm theo đó là một vài thông tin như thế này. Emma cho biết vì khi đó nhìn thấy con chó Rosie của mình đang có những biểu hiện bất thường nên cô đã dùng điện thoại quay lại nó. Và Emma còn cho biết thêm Rosie là con chó trầm tính, nó không thích đùa giỡn hay hoạt bát như những con chó cùng giống. Nhưng trong cảnh quay này, những biểu hiện của nó rất lạ. Yeah? What is this first? Where's the ghost? Right there? Where? Where is it? She's staring at the wrong spot. Lúc bấy giờ Emma cảm thấy vui hơn là sợ, nên cô đã hỏi vui Rosie rằng con ma đó ở đâu. Nhưng những gì xảy ra sau đó đã khiến cho Emma không nói nên lời. Xem tiếp nha. What the fuck? Bạn có thấy không? Xuất hiện một cái bóng giống như là một bàn tay đã tát thẳng vào miệng của Rosie. Sự kiện ma quái xảy ra rất nhanh, nhưng cũng đủ cho người xem thấy và đoán rằng trước sự phản ứng của Rosie và sự hiện ra của cái bóng này, nhiều người xem đã liên tưởng đến linh hồn của một con mèo đang đùa giỡn với chú chó Rosie.